làm cho động cơ được bền bỉ, chống ô nhiễm môi trường. Bạn sử dụng gì cho động cơ xe của bạn? Tân sử dụng Penrite. Hãy vào công ty Lợi Đức để mua Penrite nhanh đi nhé. Lợi Đức, công ty phân phối dầu nhớt ngoại nhập hàng đầu Việt Nam. Hai các bạn, rất vui được gặp lại các bạn trong Đinh Lăng Food and Horror, chương trình kể chuyện ma của Tân ngày hôm nay nha. Đây là câu nói mà các bạn rất là thích, và mỗi ngày mỗi khi câu nói này cất lên là một câu chuyện ma, một câu chuyện tâm linh kinh dị được kể đến các bạn qua cái lời kể của Tân. Thì mới một cái khảo sát hồi sáng thôi thì đa số các bạn rất thích nghe những câu chuyện buồn ngãi. Kế tiếp đó là những câu chuyện tâm linh, huyền bí, và cũng có người thích cả hai, và có những người thích những câu chuyện về Thuận Kiều rồi rất là nhiều. Thì hôm nay Tân ưu tiên Tân kể những câu chuyện về bùa ngải, tại vì bùa ngải cũng rất là hay cũng như cái tiêu đề mà các bạn đã coi trên poster. Thì các bạn biết câu chuyện hôm nay nói về cái gì hay chưa? Và Tân nghĩ là các bạn chưa biết. Tại vì đơn giản rằng đây là một câu chuyện nói đúng ra nó xảy ra tại một cái vùng ở miền Tây. Thì cái ông này ổng là người Hoa, ổng đi về cái xã này để mà ổng lập nghiệp. Đến đây là cái vùng mà đầy đủ thuận lợi cho ổng trong cái công việc của ổng. Nhưng mà ông này vốn dĩ là một người không có may mắn. Ổng là một người có một đứa con trai, năm đó là cũng đã được khoảng 8 tuổi. Nhưng mà riêng ổng lại không có vợ, tại vợ ổng là bị mất từ sớm. Cho nên là một mình gà trống nuôi con và dẫn con từ chợ lớn đi về miền Tây để lập nghiệp. Thứ nhất là nhịp sống ở Sài Gòn nó quá là bộn bề để mà hành nghề như ổng thì nói chung là không có nhiều khách, mà một phần nữa là muốn quên đi cái đau khổ ở người vợ trẻ mất sớm của mình. Rồi cho nên ổng đem đứa con của mình 7-8 tuổi gì đó đi về miền Tây, cái xã nhỏ miền Tây để mà làm việc sinh sống. Thì cái nghề ổng là nghề làm cái gì? Nghề ổng là nghề đi bắt rít và làm rượu rít. Thì ngày xưa người ta gọi rít là bách túc, hay là ngô công, hay là lan thư, hay là đúng ra người Hoa gọi là bách túc chi trùng. Đó là một cái con có nhiều chi, nhiều chân. Đó thì ổng là cái người làm về cái việc đó. Thì các bạn nghe về cái công việc này các bạn cảm thấy rất là nguy hiểm, nhưng mà thực chất ra đó, người Hoa họ sử dụng những cái phương thuốc trung y để mà họ sử dụng cái con rít rất là hiệu quả trong nhiều cái công việc khác nhau. Và đặc biệt là họ ngâm rượu nè, xoa bóp nè, họ chiên lên họ ăn nè, hoặc là họ làm tất cả những cái gì mà liên quan đến con rít. Tại vì công dụng của con rít rất là khủng khiếp. Thì trong câu chuyện này các bạn sẽ hiểu về con rít nó như thế nào. Thì khi ổng về cái xã này thì ổng làm, thì nhiều người dân xung quanh đó thời gian đầu thấy ổng đi bắt rít rất là nhiều. Và sau đó ổng mở một cái tiệm. Thì các bạn biết rồi, đa số ai mà vô chợ lớn mà đi qua những cái tiệm mà thuốc bắc thì các bạn thấy là nhìn rất là bề thế, có những cái tủ thuốc, những cái loại thuốc trong đó, rồi cam thảo nè, trường bì nè, đó, những cái gia vị để mà đem đi nấu ăn. Bên cạnh đó là cái sự ấn tượng là khi bước vô cái tiệm ông này là rít không, những cái bình rượu ngâm rít nhiều loại khác nhau. Có những cái bình nó màu xanh lá, có những cái bình nó màu đỏ, có những cái bình nó màu vàng, tùy theo những loại rít khác nhau. Thì do cái dùng cái xã này ổng đã nghiên cứu rất là kỹ, có rất nhiều loại rít, đa chủng loại khác nhau để mà phục vụ cho vấn đề trung y, chữa bệnh. Cho nên là ổng về đây là thuận tiện nhất. Thứ nhất là ổng loại bỏ được những cái người mà đi thu mua rít, đi đưa rít cho ổng nó không có đúng, và giá cả thì mắc. Tại vì cái nghề này thật sự ra là cũng hiếm người làm. Đa số là bây giờ người ta đi làm những cái việc khác, ai đi bắt rít, bắt trùng, không bắt những cái con rít nguy hiểm như vậy. Tại vì trong trung y có những con rít rất là nguy hiểm. Nếu bạn sử dụng sai cái nọc độc của nó chút xíu thôi là bạn sẽ hại chết người ngay lập tức. Đó, mà ngày xưa ta gọi là lấy độc trị độc đó, là do dùng nọc rít và nọc bồ cạp để giải quyết rất là nhiều vấn đề. Thì khi ông này ông mở cái tiệm thuốc ra là những người dân miền Tây mình vô ủng hộ rất là nhiều. Thì các bạn biết là những người kế bên, hàng xóm
Thì các bạn biết là người miền Tây rồi, người ta rất là xởi lởi và người ta rất là phóng khoáng. Người ta làm cái gì người ta cũng rất là hiếu khách, và đặc biệt thấy một người có tài và có những cái lạ thì người ta rất là thích. Thì cái nhà hàng xóm có cái ông đó, ổng thích cái ông này lắm, ngày nào cũng đi qua đi lại để mà ổng thăm hỏi, ổng coi là cái đít dùng vô mục đích gì, uống rượu uống được hay không đó. Thì khi mà qua lại nhiều lần vậy, ổng về ổng kể vợ ổng nghe, cái ông miền Tây á, ổng về kể vợ ổng nghe. Thì mình nói là cái ông người Hoa và ông Hai đi ha, để mà cho mình dễ phân biệt. Thì khi qua nhà ông người Hoa là cái ông Hai ổng về, ổng mới kể cho vợ ổng nghe là ông này ổng giỏi lắm, ổng sử dụng đít này kia các kiểu. Thì cái lời kể đó ban đầu là bình thường thôi, cho đến một ngày, cái ngày đó là ngày mà con trai của ông Hai cũng chạc tuổi, lớn hơn chút xíu so với cái thằng con của ông người Hoa, là bị co giật rút cơ đó, mà không biết cách nào để giải quyết, mà lưỡi thì tê hết. Thì khi mà la làng lên kêu hàng xóm thì cái ông người Hoa này ổng qua ổng trị bằng nọc rít. Tại vì rít á, nó có thể trị được các cái chứng bị phong, co rút cơ cũng như là tê đầu lưỡi. Còn nếu như sử dụng đúng nữa, dữ dội nữa là có thể trị được những ung nhọt ở trong gan. Đó là theo Trung y ngày xưa là người ta sử dụng là để mà giải quyết những cái đó. Thì khi mà chữa xong, mà chữa hiệu quả cho con của cái ông Hai này, thì gia đình ông Hai này mang ơn ông người Hoa một cái ơn rất là lớn. Thì các bạn biết rồi, khi mà người miền Tây họ đã mang ơn, họ sẽ trả ơn, họ rất là quý. Và sau đó là ông Hai này ông mới nói với vợ ổng là em đi ra chợ á, hay là lên huyện thì em quảng cáo giùm, em nói giùm. Thì thực sự ra tiếng lành thì đồn xa, bạn không cần quảng cáo thì người ta cũng biết. Cái sự việc một cái người trong xã, trong huyện mà bị co giật tê như vậy á, mà được cứu bởi nọc rít á, là người ta sẽ nhanh chóng đồn thổi lan truyền, chứ không có cần đến nhà của ông Hai này làm chuyện đó đâu. Nhưng mà do ông Hai này ông cảm kích quá thì ông làm. Thì ông người Hoa này cũng bình thường thôi, trong buôn bán mà có người PR giùm cho mình thì ok, đúng không? Thì hai bên bắt đầu có cái sự thân thiết qua lại. Cái ông người Hoa này cũng dạy cho cái ông Hai này rất là nhiều những cái phương thức nấu ăn theo kiểu người Hoa, dùng những cái nguyên liệu, hương liệu để mà nấu bữa ăn tốt cho sức khỏe và thải độc gan, thận. Các bạn biết người miền Tây họ nhậu rất là nhiều, và nếu bạn nhậu qua một thời gian dài thì bạn sẽ bị nhiều cái chứng bệnh liên quan đến gan, là bệnh chai gan, thậm chí là xơ gan. Thì người Hoa người ta có nhiều cái cách, những cái phương thuốc để mà người ta giải. Thì miền Tây là cái miền sông nước, xung quanh đó là có rất nhiều những loại rau cỏ, đều là những phương thuốc quý. Mà người Hoa họ nhìn thấy cái điều đó, họ đem về họ phơi và họ bắt đầu họ điều chế biến, họ bán. Thì cái công việc làm ăn đang gọi là phát đạt, phấn khởi lên. Thì có một sự việc rất là đau buồn xảy ra, là vào cái ngày hôm đó, khi mà vì hai bên gia đình ông người Hoa và ông Hai bắt đầu chơi thân, cho nên là ông người Hoa ông cho con của ông đi chơi với lại con của ông Hai. Thì trong quá trình đi chơi đó, thì thằng con của ông Hai mới rủ con ông người Hoa nhảy xuống sông bơi. Thì bơi sao không biết, mà rốt cuộc là cả hai đều bị chết chìm. Là cái thằng con ông Hai cũng bị, mà cái thằng con ông người Hoa cũng bị, do cái dòng nước nó xiết. Thì người phát hiện ra sự việc là ông Hai. Ông Hai nhảy xuống thì theo phản xạ, ổng cứu con ổng đầu tiên, và ổng lại không cứu con ông người Hoa được, và con người Hoa chết đuối. Sau cái sự việc đó, khi mà ông người Hoa ổng đi tới được cái nơi mà con ổng bị chết đuối, thì ổng rất là buồn và ổng khóc. Ổng mới hỏi cái thằng kia là tại sao lại dẫn con ổng xuống bơi, trong khi ổng đã nói con ổng không biết bơi. Thì cái thằng kia nó cũng đang trong cái tình trạng hoảng hốt, mà vừa mới xảy ra một vụ chết người là do nó dẫn con nhóc nó xuống bơi. Cái oan trái nó nằm ở chỗ đó. Chính vì vậy mà ông Hai và ông người Hoa này xích mích từ đó. Một người đã từng có ơn với mình, cứu con trai mình, mà bây giờ con trai của mình lại hại chết con nhà người ta, hại chết con của ân nhân. Thì các bạn cũng đã thấy rất là nhiều những cái loại người mà phủ ơn và vô ơn.
khi mà gây ra sự việc thì phủi tay ngay lập tức. Thì ông hai á là cái loại người như vậy. Khi mà ông người Hoa ông trách móc á, ông đem con về đám ma, thì ông hai cũng không một lần qua xin lỗi, cũng không qua cùng lo đám ma như những người khác trong vùng. Mà thậm chí khi mà có xảy ra xích mích cãi nhau, những người trong vùng người ta trách móc, ông nói là tại vì nó không biết bơi, nó chết nó ráng nó chịu, tôi cũng ra tôi cứu rồi, tôi cứu không được chứ không phải tôi không cứu. Cái kiểu nói chuyện mà kiểu vô trách nhiệm đó, các bạn đã gặp loại người này rất là nhiều, chứ không phải là chưa gặp, đúng không? Nhưng lần này gây ra một chuyện rất là lớn, và ông người Hoa này ông tức, ông bắt đầu ông sử dụng một loại gọi là bùa rít để mà ông giải quyết cái vấn đề thù hận này. Và cũng chính vì vậy mà cũng gây ra cái oan nghiệt. Bạn nên biết bạn đã sử dụng bùa ngải để giải quyết những vấn đề tư nhân, cá nhân, thì khi mà đạt được mục đích thì bạn cũng chính là nạn nhân của loại bùa đó. Vì người tạo ra bùa từ rít sẽ không bao giờ có cách giải cho bản thân mình. Tại vì họ chỉ biết có những cái liều lượng để mà họ hại, chứ họ không có biết cái cách để mà họ bào chế thuốc giải. Hoặc là họ biết cách nhưng mà nhiều khi họ sử dụng quá nhiều loại trùng, nhiều loại độc khác nhau, nó nhiễm qua móng tay, qua da và đi sâu vào máu, gân máu hàng ngày thì nó sẽ phát độc và nó chết. Đó là lý do mà luật nhân quả luôn luôn có. Thì cái ông người Hoa này ông sử dụng một loại bùa gọi là bùa rít. Thì sau khi ông bào chế cái loại bùa rít này cùng với bùa cạp á, ông quăng cái bùa này vào trong nhà của ông hai. Thì các bạn biết một cái căn nhà, một cái sân vườn người miền Tây đó, nhiều khi nó cây cỏ tùm, bạn cũng không biết đường đâu, bạn lùng ra cái lá bùa đó. Nhưng mà một khi đã quăng cái lá bùa đó vô rồi đó, thì ban đêm á, rất là nhiều loại rít độc nó sẽ đi vào trong nhà để mà nó cắn vô cơ thể, mà nó cắn những cái chỗ mà cần thiết. Thậm chí mình nói thật sự rất là ác là nó chui vô lỗ tai bạn, mà nó vô lục phủ ngũ tạng để mà nó phá, đầu tiên là phá gan. Rít có thể giúp một liều lượng nhất định, có thể giúp cho gan, bao tử, dạ dày trừ những cái mụn nhọt, ung nhọt. Nhưng nếu như sử dụng không đúng hoặc con rít nó cắn trực tiếp vào những chỗ đó là bạn lên đường. Thì sau một tuần lễ, sau đám ma của cái ông mà sau đám ma con của ông người Hoa, thì ông hai là người đầu tiên chết. Và hiện tượng chết thì những người dân ở trong cái vùng đó người ta chắc chắn là biết ai làm, nhưng mà người ta không thể nào đi báo chính quyền hay là người ta nói rằng ổng bị bỏ bùa. Tại vì đơn giản không có ai công nhận điều đó hết. Nếu mà khoa học có đi vô thì người ta nói là xui rủi, chứ không có ai nói là bị trúng độc rít. Mặc dù đang nằm ngủ bị rít cắn chết. Người ổng tím tái hết và trương sình lên, thậm chí tay chân mọc lên những cái mụn mũ luôn. Mà khi mà đem lên trên bệnh viện người ta mổ ra thì ở trong người á, ương mũ lên hết mà chết, mà rít nằm đầy trong bụng hết. Mà sự việc đó là cả cái vùng đó đều biết. Thì người vợ của ông hai và đứa con trai bắt đầu sợ. Và sau cái sự việc đó là không dám làm đám ma tại nhà của mình luôn, mà phải làm đám ma tại nhà bà con ở trên xã lớn hơn đó, mình gọi là huyện đi đó, làm lớn hơn, và không dám trở về ở nhà này. Và những người xung quanh cái vùng đó khi mà họ đi qua đi lại, họ đều thấy ban đêm không hiểu lý do tại sao mà rít nó bu rất là nhiều trong cái nhà đó. Rít mà toàn những loại rít rất là độc, mà con nào con đó rất là bự. Và sau cái sự việc đó xảy ra là khoảng 2 tuần sau nữa, thì cái bà mẹ là bà hai đó, vợ ông hai á, là người kế tiếp bị trúng độc mà chết. Nhưng mà những người nhà của bà này nói á, là không hề thấy rít ở xung quanh khu vực đó. Thì không hiểu tại sao cái tình trạng chết lại y chang ông hai. Người bị phù nề, tím, hai mắt gần như lồi ra bên ngoài, giống như một xác chết trôi vậy đó. Chỉ khác một điều là tất cả da, chân, da, tay là dợp lên hết, giống như bị kiến ba khoang nó cắn các bạn. Giống như vậy đó. Còn lục phủ ngũ tạng là lên đường hết, là tất cả là thối hết. Và bây giờ mọi người quá sợ và lo cho thằng con của ông hai, tại vì đến phiên nó cũng sẽ bị. Một khi bạn đã là bạn của ổng, những người thầy bùa mà họ đã biết, một khi bạn đã là bạn rồi thì mọi chuyện nó bình thường. Nhưng một khi bạn đã gây thù chuốc oán rồi thì người ta giết là giết tận gốc nha các bạn. Cái chuyện nó rất là ghê. Thì gia đình đưa thằng nhỏ này lập tức đi lên Sài Gòn để làm chi?
để một phần là khám tổng quát cho thằng này, hai là lên nhà bà con ở nhờ một thời gian để tránh, thì nghĩ là đi càng xa thì có thể tránh được. Thì đi nửa đoạn đường thôi, đi mới nửa đoạn đường là chưa đi ra được, chưa đến tới Sài Gòn nữa, làng này nó ọc máu rồi, nó học máu. Thì gia đình đưa vô bệnh viện luôn, đưa bệnh viện tỉnh luôn. Cái tỉnh mà nó đi qua đó là đưa thẳng vô bệnh viện luôn. Thì tình trạng bắt đầu cũng y chang, nhưng mà lần này nhiều người nhìn thấy bắt đầu da mặt chuyển biến, nó quằn quại, nó đau đớn, nó nói trong người nó đau đớn, nó chịu không nổi, nó còn nói được. Thì đến trưa ngày hôm đó nó chết, y chang ba mẹ nó luôn. Và một cái gọi là trùng tan một lần một luôn, là một trong vòng chưa đầy 1 tháng mà 3 đám ma cả gia đình lên đường. Thì lúc này á, cái sự việc và cái câu chuyện nó được lan truyền về lại cái xã đó, cái vùng nghèo đó. Thì người ta bắt đầu người ta sợ ông này, thay vì bắt đầu người ta thương thì giờ người ta sợ. Tại người ta thấy ghê rợn quá, ghê rợn quá. Một con rít thôi mà nó có thể làm nên những chuyện như vậy đó. Thì sau đó khoảng 2 tháng sau thì người ta cũng thấy ông người Hoa này cũng chết trong tình trạng y chang như vậy luôn. Và cái câu chuyện này được kể đến cho Tân là từ một cái người đã từng sống trong cái xã đó và nhìn thấy sự việc. Sau khi ổng chết á, là những con rít ở trong nhà của ổng cũng đều chết theo nha các bạn. Không một con nào còn sống nha, tất cả đều chết theo. Có những con ổng bỏ trong những cái thùng thiết để mà ổng bào chế đó, đều chết trong một lần, trong cái thời gian đó luôn, chứ không có con nào còn sống hay nhúc nhích hết. Nhưng mà có một điều đặc biệt là khi ông này chết á, khi khám nghiệm tử thi người ta mổ ra thì trong bụng bình thường, không hề có những hiện tượng bị rít cắn hay gì hết. Nhưng mà ông chỉ tím tái bên ngoài thôi, là do bị nhiễm độc như thế nào đó thì không ai biết. Thì từ đó những cái người mà xung quanh đó họ mới biết trên đời này có một loại bùa gọi là bùa rít, hay gọi là bách túc chi trùng. Bách túc chi trùng là một trong những loại bùa là rất nguy hiểm. Nó là một phần thuốc của Trung y để chữa bệnh, nhưng nếu như sử dụng với mục đích làm bùa thì cũng trở thành một loại bùa cực kỳ nguy hiểm. Và theo Tân nghĩ, cái loại bùa mà ông bào chế, ông quăng vô nhà của ông hai là một loại hương liệu nào đó để mà kêu gọi và thu hút loài rít đến đó, chứ không phải là một cái loại mà ghê gớm gì, mà một loại hương liệu gì đó để có thể thu hút rất nhiều rít đến đó để mà tấn công cái người mà ông cần. Bởi vậy mới nói đó là trong cuộc sống này đôi khi người ta thường cho nói người Hoa có những cái bí ẩn ghê rợn, nhưng mà tất cả xuất phát từ con người với nhau mà thôi. Do cái chuyện nói chuyện vô tâm, cái cách quản lý con cái không đúng, để gây ra cái chuyện mà thương tâm cho gia đình người khác, nhưng rồi bác bỏ vô trách nhiệm. Lúc mà mình được hưởng cái ân huệ, mình được hưởng cái sự gọi là cứu giúp của người khác, thì mình chỉ biết ơn ngay khoảnh khắc đó thôi. Nhưng khi mà qua khoảnh khắc đó rồi thì mình luôn là người vô ơn, mình không có nhớ. Trong khi ông bà mình có câu là uống nước phải nhớ nguồn, còn nhiều người thì lại không nhớ. Ăn quả phải nhớ kẻ trồng cây, nhưng mà chỉ nhớ lúc đó thôi. Khi con mình gây ra cái chết cho người khác thì lại nói chuyện như vậy. Con ai cũng là con, đều xót ruột như nhau, đều mang nặng đẻ đau, phải không? Mà mình có thể nói một câu là do nó không biết bơi, nó chết nó ráng chịu. Chỉ con mình bị bệnh, người ta qua người ta cứu, những cái cơn co giật của con mình nó không còn nữa, mình không còn nhìn thấy con của mình đau đớn nữa, thì sao? Cái ơn nghĩa đó tại sao mình không nhớ? Cho nên qua câu chuyện này, cả hai đều có phần không đúng. Ông người Hoa mang một cái thù quá nặng, sử dụng cái kiến thức của mình để mà giết người thì là một điều vô cùng tàn ác. Nhưng nói đi phải nói lại, do gia đình của ông hai này là người vô ơn, gây ra cái chết cho đứa con người ta. Mà trên đời này có rất nhiều những câu chuyện oan gia ngõ hẹp như vậy, nó rất là oan nghiệt trong cuộc sống mà chúng ta không thể nào lường trước được. Thì qua câu chuyện ngày hôm nay, các bạn cũng biết thêm một loại bùa, đó là bách túc chi trùng, là một trong những loại bùa rít. Không những người Hoa sử dụng loại bùa này mà người Thái sử dụng rất là nhiều, nhưng mà họ sẽ pha chung với nọc của bò cạp và nhiều loại độc tính khác để sử dụng cho cái việc làm ngải của họ. Thì Tân sẽ nghiên cứu và kể nhiều hơn trong những câu chuyện lần sau. Câu chuyện hôm nay đến đây là hết. Các bạn thấy như thế nào thì cho Tân bình luận. Nếu thích
hãy like, share, subscribe để câu chuyện rộng rãi hơn, đến nhiều người hơn, và kênh của Tân ngày càng phát triển hơn nữa nha các bạn. Rất cảm ơn các bạn. Hẹn gặp lại các bạn 5 giờ chiều ngày mai. Bye bye.